Rất vui khi gặp lại quý vị trong bản tin thời sự quốc tế ngày 10 tháng 7 của FPNC. Bản tin hôm nay sẽ có một số thông tin nổi bật sau đây. Cuộc đua vũ trang khốc liệt tiếp tục ghi nhận nhiều gương mặt khí tài mới, với nhiều cải tiến vượt trội so với người tiền nhiệm. Và mới đây, một loại tiêm kích tàng hình của Trung Quốc đã vượt qua một đợt thử nghiệm quan trọng, sắp chính thức bước ra sàn đấu. Loại khí tài này có gì đáng chú ý? Trong khi đó, tại khu vực châu Âu, Nga vừa có hành động đáp trả lại sau khi Mỹ diễn tập tiêu diệt hệ thống phòng thủ tên lửa S-400. Hãy cùng FPNC tìm hiểu về mảnh thú Banshee của Nga. Ở một diễn biến khác, Trung Quốc kêu gọi EU nỗ lực hơn nữa để phá băng tình hình quan hệ hiện tại. Một số tin nóng khác, phi công Afghanistan bị lực lượng Taliban sát hại. Taliban chiếm đóng cửa khẩu lớn nhất, Trung Quốc sơ tán dân. Đáng chú ý, tàu kéo vũ trụ hạt nhân Nga có thể vô hiệu hóa tiêu diệt vệ tinh của kẻ thù. Triều Tiên từ chối vaccine của hãng AstraZeneca do lo ngại tác dụng phụ. Tất cả sẽ có trong bản tin của FPNC ngay sau đây. Mở đầu bản tin hôm nay sẽ là thông tin về sức mạnh quân sự Trung Quốc. Theo Eurasian Times đưa tin hôm 9 tháng 7, tiêm kích tàng hình FC-31, nguyên mẫu đặc biệt của Trung Quốc đã hoàn thành một thử nghiệm rất quan trọng trước khi được trưng bày tại công viên triển lãm hàng không Thẩm Dương SAC vào cuối tháng 6 vừa qua. Cụ thể, tờ Hoàn Cầu Thời báo dẫn lời các chuyên gia về quy trình phát triển máy bay FC-31 cho biết, tiêm kích tàng hình đã hoàn thành thử nghiệm tĩnh, một thử nghiệm rất quan trọng để kiểm tra tính toàn vẹn cấu trúc của máy bay trong các điều kiện khắc nghiệt. Theo Eurasian Times, Trung Quốc tin rằng việc cho ra đời những loại tiêm kích tàng hình như FC-31 chắc chắn sẽ mang lại nhiều đòn bẩy sức mạnh ở khu vực và thậm chí là toàn cầu. Được biết, FC-31 là máy bay chiến đấu tàng hình thế hệ thứ 5, đa chức năng, 2 động cơ. Sản phẩm FC-31 được kỳ vọng sẽ sánh ngang với siêu tiêm kích tàng hình F-35 của Mỹ. Tuy nhiên, giới chuyên gia Mỹ từng lưu ý, các tiêm kích tàng hình J-20 và FC-31 của Trung Quốc là hàng nhái tiêm kích F-22 và F-35 của Mỹ, đồng thời yêu cầu có hành động cứng rắn chống lại nước này. Mặt khác, theo The National Interest, việc FC-31 thiếu khả năng cất cánh theo phương thẳng đứng có thể là trở ngại lớn nhất của Trung Quốc đến với thành công trong việc chế tạo tiêm kích này, đặc biệt là khi nước này bị mắc kẹt trong cuộc xung đột với Đài Loan, vốn được Mỹ ủng hộ. Chuyển sang thông tin về tình hình ở khu vực Biển Đen đang nóng lên trong thời gian gần đây. Hãng thông tấn TASS của Nga đưa tin, hạm đội Biển Đen vừa diễn tập quân sự cùng với hệ thống tên lửa Banshee mãnh thú ở bán đảo Crimea. Mục tiêu là săn lùng và tiêu diệt máy bay không người lái của kẻ thù khi chúng cố tấn công vào bệ phóng tên lửa ròng lửa S-400 của Nga. Cụ thể, theo người đứng đầu bộ phận hỗ trợ thông tin hạm đội Biển Đen, thuyền trưởng hạm 2 Alexei Rulev cho biết rằng, các trắc thủ tên lửa phòng không Banshee S-1 của Trung đoàn tên lửa phòng không quân khu phía Nam, đóng quân trên lãnh thổ bán đảo Crimea, đã tiến hành cuộc diễn tập tìm kiếm và tiêu diệt mục tiêu trên không. Theo kế hoạch huấn luyện, đối thủ giả định đã sử dụng phương tiện bay không người lái để tấn công vị trí của tên lửa phòng không S-400 Triumph. Trong khi đó, ở khu vực Biển Đen, Mỹ và các đồng minh NATO đang tổ chức cuộc tập trận quân sự thường niên gió biển với hơn 5.000 binh lính và hàng chục chiến hạm. Vừa qua, lục quân Mỹ còn công bố một video mô phỏng phá hủy 2 tổ hợp tên lửa S-400 tại một cuộc tập trận khác ở châu Phi. Được biết, hệ thống Banshee S-1 được triển khai trên bán đảo Crimea để cung cấp khả năng phòng không và che chắn cho các vị trí của ròng lửa S-400. Nói về S-400, đây là hệ thống phòng không tầm xa của Nga, có khả năng đánh chặn tiêm kích tàng hình, cũng như tên lửa đạn đạo và tên lửa hành trình ở khoảng cách tới 400 km. Chuyển sang thông tin khác. Mới đây, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã hối thúc đại diện cấp cao phụ trách an ninh và chính sách đối ngoại Liên minh châu Âu ông Josep Borrell nỗ lực hơn nữa nhằm phá băng tình hình quan hệ hiện tại giữa hai bên. Trong cuộc điện đàm vào hôm thứ Năm, hai bên vẫn cho thấy còn nhiều bất đồng về tình hình hiện tại ở Tân Cương và Hồng Kông, được cho là có sự can thiệp của Bắc Kinh. Dẫn lời một tuyên bố được phát đi vào ngày 9 tháng 7 của Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết, Trung Quốc kiên quyết phản đối các lời chỉ trích giả tạo liên quan đến vấn đề này. Chúng tôi một lần nữa nhấn mạnh quyết tâm bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Trung Quốc với hai khu vực Tân Cương và Hồng Kông. Ông Vương Nghị nói với người đồng cấp EU rằng tình hình hiện tại đang cản trở mối quan hệ đôi bên và rằng các nhà lãnh đạo phải cùng nhau tìm tiếng nói chung nhằm tháo gỡ những bất đồng. Cả hai phải cùng nhau đạt được những sự hiểu biết lẫn nhau và tiến tới tháo gỡ những trở ngại để đưa mối quan hệ về đúng quỹ đạo vốn có. Nghị viện Liên minh châu Âu EP trước đó đã thông qua một nghị quyết, trong đó kêu gọi chính quyền Bắc Kinh trả tự do cho các nhà báo của nhật báo Hồng Kông Apple Daily đang bị giam giữ. Theo đó, nhật báo này đã bị chính quyền Trung Quốc đóng cửa vào tháng 6 vừa qua khi cáo buộc họ cố tình xuất bản các tài báo vi phạm luật an ninh quốc gia Hồng Kông, vốn đang gây nhiều tranh cãi.
Bên cạnh đó, nghị quyết cũng kêu gọi việc trả tự do cho các nhà hoạt động chính trị đang bị Bắc Kinh giam giữ do cáo buộc họ vi phạm quyền tự do ngôn luận. Cuộc điện đàm giữa hai bên diễn ra sau khi Thủ tướng Đức Angela Merkel và Tổng thống Pháp ủng hộ việc phê chuẩn thỏa thuận đầu tư giữa Trung Quốc và EU. Trong một cuộc họp báo trực tuyến với nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình, mối quan hệ giữa EU và Trung Quốc trong thời gian gần đây đã xấu đi đáng kể sau khi những cáo buộc nhắm vào chính quyền Bắc Kinh can thiệp vào Hồng Kông, cũng như các vụ vi phạm nhân quyền ở Tân Cương, khiến cho 4 quan chức cấp cao của nước này đang gánh chịu lệnh trừng phạt từ EU. Kể từ khi sự kiện Thiên An Môn từ năm 1989, thì đây là lần đầu tiên EU áp dụng các biện pháp trừng phạt với Trung Quốc. Để trả đũa, Bắc Kinh cũng đã áp dụng các lệnh trừng phạt lên ít nhất 5 nghị sĩ châu Âu. Ở một khu vực khác, chiến trường Afghanistan vừa ghi nhận những diễn biến mới. Phe Taliban thực sự đã trỗi dậy vô cùng mạnh mẽ khi quân đội Mỹ rút về nước. Thiếu tá không quân Afghanistan Dastagir Zamarai vừa bị lực lượng phiến quân này sát hại trong một cuộc hạ sát có chú ý ở trung tâm thủ đô Kabul. Tính đến thời điểm này, đã có ít nhất là 7 phi công Afghanistan đã bị giết hại bên ngoài căn cứ trong thời gian gần đây. Hàng loạt những vụ sát hại chứng minh dã tâm của Taliban trong việc tước đi đội phi công quân sự do Mỹ và NATO đào tạo, một trong những tài sản quân sự đáng giá nhất của quốc gia Trung Á này. Với việc lần lượt sát hại các phi công quân sự, Taliban vốn không sở hữu lực lượng không quân, đang dần dần cân bằng thế trận với lực lượng chính phủ nước này trong cuộc xung đột dai dẳng kéo dài nhiều năm qua và có thể là một cuộc nội chiến sắp tới. Theo Reuters, người phát ngôn của Taliban, Zabihullah Mujahid xác nhận lực lượng này đã hạ sát Zamarai nhằm trả thù cho các cuộc không kích nhắm vào lực lượng này. Một báo cáo của Liên Hợp Quốc đã ghi nhận có ít nhất là 229 dân thường Afghanistan thiệt mạng trong các cuộc tấn công của Taliban và 41 trường hợp dân thường thiệt mạng do không quân Afghanistan gây ra trong 3 tháng đầu năm nay. Chính phủ Afghanistan không công khai số lượng phi công bị ám sát trong các vụ giết người có chủ đích. Bộ Quốc phòng của nước này không trả lời yêu cầu bình luận từ báo chí. Bên cạnh đó, Lầu Năm Góc cho biết họ đã nắm được thông tin về các tình hình trên, nhưng từ chối tiết lộ về các cuộc điều tra và tình báo của Mỹ. Cũng liên quan đến tình hình ở Afghanistan ngày 9 tháng 7, lực lượng Taliban cho biết đã chiếm đóng cửa khẩu lớn nhất giữa Afghanistan và Iran trong bối cảnh các tay súng tiếp tục càn quét tấn công trên khắp đất nước. Cụ thể, theo người phát ngôn Zabihullah Mujahid của Taliban cho hay, cảng Islam Wala đã hoàn toàn nằm dưới sự kiểm soát của chúng tôi và chúng tôi đã cố gắng đưa cảng này trở lại hoạt động trong ngày hôm nay, ngày 9 tháng 7. Hồi tuần trước, Taliban đã tràn qua các khu vực giáp ranh với 5 quốc gia Iran, Tajikistan, Turkmenistan, Trung Quốc và Pakistan, trong khi các lực lượng nước ngoài chấm dứt cuộc can thiệp kéo dài 20 năm và tình hình an ninh trong nước ngày càng xấu đi. Trong khi đó, các cuộc giao tranh giữa các tay súng Taliban và lực lượng chính phủ Afghanistan cũng đã diễn ra ở tỉnh Balkh, phía bắc giáp Uzbekistan. Trước động thái trên, quân đội Iran cho hay đang giám sát hoạt động dù nhỏ nhất tại biên giới của nước này với Afghanistan. Lực lượng biên phòng và đặc nhiệm của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran, gọi tắt là IRGC, cũng đã tham gia giám sát. Cũng trong ngày 9 tháng 7, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tuyên bố với báo chí rằng Moscow sẽ không triển khai bất kỳ biện pháp nào nếu tình hình trầm trọng hơn ở Afghanistan không ảnh hưởng đến lãnh thổ của các đồng minh của Moscow. Ở một diễn biến liên quan, truyền thông nhà nước Trung Quốc đưa tin nước này đã điều một chiếc máy bay chở 210 công dân Trung Quốc từ Afghanistan về nước. Đầu tuần này, hơn 1.000 nhân viên an ninh Afghanistan cũng đã chạy sang Tajikistan khi Taliban chiếm được hầu hết tỉnh Badakhshan, phía bắc giáp Trung Quốc và Pakistan. Eurasian Times hôm 9 tháng 7 đưa tin tàu kéo vũ trụ hạt nhân Zeus của Nga có thể được sử dụng để vô hiệu hóa tàu vũ trụ của đối thủ tiềm tàng bằng xung điện từ và bắn tia laser. Cụ thể, theo văn phòng thiết kế Arsenal, thành viên của tập đoàn Roscosmos, cũng là một trong các nhà phát triển con tàu nói trên cho biết rằng tàu kéo vũ trụ hạt nhân Zeus cũng có thể sử dụng trong hệ thống phòng không. Theo đó, Zeus có thể soi sáng các mục tiêu trên không từ quỹ đạo, truyền thông tin về các đối tượng phát hiện được về các trạm phòng không. Theo báo cáo của Arsenal, trong năm 2018-2019, họ đã tiến hành nghiên cứu nhằm xem xét các phương án sử dụng Zeus như thăm dò từ xa bề mặt trái đất và không gian gần trái đất, hay sử dụng bức xạ điện từ để tác động tới thiết bị vô tuyến điện tử thuộc các hệ thống điều khiển trinh sát, thông tin liên lạc và dẫn đường. Theo Eurasian Times, thiết kế sơ bộ của tàu kéo vũ trụ này sẽ được hoàn thành vào tháng 7 năm 2024, chi phí dự kiến khoảng 55,8 triệu đô la. Cập nhật tình hình tiêm chủng tại Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên. Mới đây, nước này đã từ chối tiếp nhận các lô vaccine ngừa COVID-19 của AstraZeneca được phân phối theo kế hoạch COVAX toàn cầu do lo ngại về tác dụng phụ, một tổ chức tư vấn của Hàn Quốc cho biết vào hôm thứ Sáu. Theo kế hoạch,
COVAX cho biết họ sẽ phân phối gần 2 triệu liều vaccine AstraZeneca cho nước này. Đợt đầu tiên dự kiến diễn ra vào cuối tháng 5, nhưng đã bị trì hoãn trong bối cảnh nước này cần thêm thời gian để đánh giá tình hình. Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 đang hoành hành và tàn phá nhiều nơi trên thế giới, thì Triều Tiên lại không báo cáo bất kỳ trường hợp nhiễm nào, điều mà cả Hàn Quốc lẫn Mỹ đã tỏ ra nghi ngờ. Được biết, chính quyền Bình Nhưỡng đã áp dụng các biện pháp chống dịch nghiêm ngặt như đóng cửa biên giới với các nước láng giềng và hạn chế đi lại trong nước. Theo báo cáo của Viện Chiến lược An ninh Quốc gia, INSS có quan hệ với cơ quan tình báo Hàn Quốc, Bình Nhưỡng hiện đang xem xét các lựa chọn vaccine khác. Báo cáo của INSS cũng cho biết Triều Tiên có vẻ không quan tâm đến vaccine của Trung Quốc do lo ngại tính hiệu quả. Thay vào đó, Bình Nhưỡng đã thể hiện sự quan tâm đến vaccine Nga với hy vọng chúng sẽ được tài trợ miễn phí. Lee Sang-kyun, giám đốc nghiên cứu chiến lược về bán đảo Triều Tiên tại INSS, nói với Reuters dẫn nguồn tin giấu tên cho biết họ hiện đang quan tâm đến vaccine của Nga nhưng chưa có thỏa thuận nào được thực hiện. Theo trang tin Al Jazeera, ít nhất là 52 người thiệt mạng và 30 người khác bị thương trong vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra tại nhà máy thực phẩm và đồ uống Hansem của Bangladesh. Đây là vụ tai nạn mới nhất ở đất nước, có tiếng về điều kiện làm việc kém an toàn. Cảnh sát và các nhân chứng cho biết, vụ cháy nhà máy xảy ra lúc 17 giờ ngày 8 tháng 7 theo giờ địa phương và cho đến sáng ngày 9 tháng 7 ngọn lửa vẫn chưa được kiểm soát, thậm chí còn lan khắp tòa nhà 6 tầng. Theo giới chức địa phương, 3 người đã thiệt mạng do nhảy từ các tầng cao xuống đất. Sau đó, 49 thi thể khác cháy đen đã được tìm thấy sau khi lực lượng cứu hỏa lên đến các tầng trên và bắt đầu đưa hàng chục thi thể công nhân bị mắc kẹt ra ngoài. Các thi thể được chuyển tới nơi chôn cất giữa tiếng gào khóc đau khổ của thân nhân và người dân xung quanh. Theo lực lượng cứu hỏa, bên trong tòa nhà có nhiều nhựa và hóa chất dễ cháy và đây có thể là nguyên nhân gây ra vụ hỏa hoạn. Trước đó, vào hồi tháng 2 năm 2019, một vụ hỏa hoạn lớn bắt nguồn từ nơi chứa hóa chất trái phép đã tàn phá các tòa nhà chung cư ở Dhaka, khiến ít nhất là 70 người thiệt mạng. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo phát sóng trên kênh FBNC.